Hello mọi người đã đến với kênh Admin Review của mình. Ở tập trước, sau khi Sở Hành Vân dùng quyền lực áp chế 4 đại gia tộc, đồng thời ép 4 đại gia tộc phải quy ẩn, thì khiến 4 đại gia chủ của 4 gia tộc đều tức giận không thôi. Vì thực lực của 4 gia tộc không bằng Sở Hành Vân, nên 4 gia chủ này quyết định ở trong bóng tối âm thầm phá rối Sở Hành Vân. Sáng hôm sau ở Huyền Tinh Thành, sau khi nghe thấy Sở Hành Vân nói dùng hình pháp để quản lý, không có phân biệt cao tầng hay dân thường, đều khiến mọi người nhìn thấy một ánh sáng mới. Do vậy bọn họ không còn sợ hãi nhiều với các đại gia tộc nữa, nên thoải mái bàn chuyện của vợ chồng Âu Nhu Âm. Mà cũng đúng lúc này, có một đám người xông đến, nói là người Âu gia, trong tay cầm theo binh khí hung hăng hành hung đám người vừa bàn luận trước đó. Thấy tình hình này, một tên trong đó cố sức lên tiếng nói, các chủ đã nói dùng hình pháp quản lý, phế đi đặc quyền của các gia tộc, thế mà các ngươi còn dám hành động như thế, không sợ rước họa vào thân sao? Tên này vừa nói xong, thì một giọng nói vang lên. Hắn nói mệnh lệnh của Sở Hành Vân thì có liên quan gì đến Âu gia, Huyền Tinh Thành này còn lâu mới đến lượt Sở Hành Vân quản lý. Cũng trong thời gian này, tại một tòa lầu các tại Thánh Tinh Thành, 4 vị gia chủ đang ngồi cùng nhau. Sau khi nghe tình hình sáng nay tại 18 cổ thành thì đều đắc ý, vì bước đầu phá rối Sở Hành Vân đã thành công. Trong lúc đám gia chủ đang ăn mừng, thì có một tên thuộc hạ xông vào báo cáo tin tức mới nhất hôm nay. Hắn nói ngày mai tại Thánh Tinh Thành Sở Hành Vân sẽ tiến hành giảng đạo, bất luận là người có thân phận như thế nào đều phải đến nghe. Sau khi biết tin Sở Hành Vân ngày mai tiến hành giảng đạo tại Thánh Tinh Thành, làm cho 4 vị gia chủ trầm ngâm một hồi. Sau đó, gia chủ Âu gia đột nhiên cười lớn, rồi hắn nói, Lạc Vân giảng đạo cũng giống ngày trước tại Vạn Kiến Các thôi, chỉ là truyền thụ kinh nghiệm tu luyện mà thôi. Rồi hắn hướng phía 3 vị gia chủ khác nói, ngày mai chúng ta đều đến xem Lạc Vân giảng đạo, xem đến lúc hắn không ổn định được lòng người thì lại ngoan ngoãn cúi đầu với chúng ta thôi. Lờ mờ sáng hôm sau tại Thánh Tinh Thành, trên một quảng trường rộng lớn đã tụ tập rất nhiều người, ai ai cũng đều bàn tán về mục đích lần giảng đạo này của Sở Hành Vân là gì. Không lâu sau đó, thì 4 đại gia chủ cùng với một số người trong gia tộc cũng đều tiến đến. 4 vị gia chủ đến được một lúc, thì Liễu Mộng Yên và Sở Tinh Thần cũng đến. Ngoài ra theo sau hai người còn có Lận Thiên Trùng và Vũ Tĩnh Huyết. Không lâu sau đó thì Sở Hành Vân cũng xuất hiện. Khi Sở Hành Vân vừa đến, thì gia chủ Đoàn gia tiến lên chào hỏi, mắt hắn tràn đầy cảm giác châm biếm. Nhìn tên gia chủ này một hồi, Sở Hành Vân lên tiếng nói, lần giảng đạo này ai cũng có thể tham gia, nhưng mà các ngươi bây giờ có thể cút ra ngoài. Sở Hành Vân vừa dứt lời làm cho sắc mặt của 4 vị gia chủ trở nên rất khó coi. Nhưng mà hiện tại thế lực của Sở Hành Vân rất lớn, nên bọn họ cũng chỉ còn đường cắn răng chịu nhục, rồi sau đó liền rời đi. Đuổi đi được mấy tên sâu bọ vừa rồi, Sở Hành Vân hướng phía dưới quảng trường nói, lần giảng đạo này của hắn chủ yếu dành cho đám thanh niên mà thôi, còn những người khác có thể ở ngoài dự thính. Nghe vậy, một đám thanh niên đều tự tiến lên phía trên, gần với Sở Hành Vân hơn. Rồi sau đó Sở Hành Vân liền nói, ở trong mắt các ngươi ta có phải là một tên xâm lược, tội ác đầy trời, khiến cho tinh thần cổ tông dần bị hủy diệt. Lời này của Sở Hành Vân vừa dứt, khiến cho cả đám người ngơ ngác nhìn nhau, bọn họ không ngờ tới giảng đạo của Sở Hành Vân là thế này. Nhưng không để ý đến biểu cảm của mọi người, Sở Hành Vân lại tiếp tục nói, mẹ ta là người tinh thần cổ tông, vì thế nên ta cũng chảy xuôi dòng máu Liễu gia, vậy tại sao ta không thể là anh em của các ngươi? Hôm nay ta cho các ngươi biết thân thế của ta, là muốn các ngươi đứng trên lập trường của ta, hiểu rõ việc ta làm, đồng thời giúp đỡ cho ta.